Đây là cảnh quay từ camera vào lúc 2 giờ sáng. Hai bầy sói đói khát kiếm ăn đêm đã đến nhà. Chúng đã tấn công chú chó lớn không hề đề phòng trong sân. Chú chó nghĩ rằng nếu như không bị đẩy, làm sao có thể để các ngươi hoành hành. Rõ ràng đây là một hành động có chủ đích. Càng ngày càng nhiều sói đã tham gia vào dưới sự bao vây của chúng. Lúc này chú chó lớn không có sức phản kháng. Nếu như không bị ràng buộc bởi sợi dây, dù không đánh lại bầy sói ít nhất vẫn có thể chiến đấu một lúc. Chỉ cần kiên trì đến khi chủ nhà xuất hiện mọi sự đều ổn. Một chú chó khác cũng bị buộc bởi dây. Nó đã nhìn thấy tất cả những gì xảy ra. Nhìn thấy đồng bạn bị bầy sói ức hiếp trong lòng cũng rất lo lắng, nhưng lại không thể giúp được gì, chỉ có thể cổ vũ động viên cho đồng bạn. Dù bầy sói có số lượng đông đảo, cũng hoàn toàn chiếm ưu thế, nhưng vào lúc này vẫn chưa hoàn toàn lơ là cảnh giác, luôn có một con sói thỉnh thoảng dừng lại để quan sát xung quanh. Chúng ta thấy được sự hợp tác khi đi săn của bầy sói thật đáng nể. 5 con sói cùng nhau chiến đấu, kéo chú chó lớn về cùng một hướng. Mục đích rất rõ ràng, chúng muốn nhanh chóng đưa chú chó lớn rời khỏi khu vực này. Dây xích của chó đã hạn chế phạm vi hoạt động của chú chó, đồng thời cũng bảo vệ chú chó không bị kéo đầy mất. Vào lúc này, bầy sói dường như cũng đã hiểu nút thắt nằm ở đâu. Ngoài một con sói canh gác, những con sói còn lại bắt đầu dứt khoát xé dây xích của chú chó lớn. Dưới sự hợp sức làm việc của chúng, hiệu suất rõ rệt được nâng cao. Dây xích nhanh chóng bị bầy sói xé đứt. Sau đó, bầy sói nhanh chóng kéo chú chó lớn ra khỏi khu vực này. Toàn bộ quá trình chưa đến 2 phút, chúng tôi không biết kết cục cuối cùng của chú chó này, nhưng nếu để chú chó thoát khỏi ràng buộc và buông tay buông chân, thật sự giao chiến với bầy sói, thì không nhất thiết chú chó sẽ thua. Phẩm chất của chú chó chăn cừu này thật xuất sắc. Đối mặt với 2 con sói đói, nó không hề nao núng. Thấy đồng đội bị bắt nạt, nó không nói 2 lời đã lao vào. Trong lòng nghĩ rằng các bạn thật không coi chúng tôi ra gì. Nếu như người họ hàng xa của tôi không bị trói, thì các bạn làm sao có thể dễ dàng đạt được ý muốn. Hôm nay tôi nhất định phải trổ tài, để cho các bạn biết thế nào là một chú chó chăn cừu thực thụ. Chú chó chăn cừu này thực sự rất xuất sắc. Nó rất rõ trách nhiệm của mình là bảo vệ, hiểu rõ sự xảo quyệt của bầy sói. Mặc dù trên bề mặt chỉ có 2 con sói này, ai biết dưới mặt đất có mai phục hay không? Liệu có phải là kế điệu hồ ly sơn của bầy sói không? Đối mặt với sự khiêu khích lặp đi lặp lại của bầy sói, nó không bị mắc lừa. Nó tuyệt đối không rời xa chủ nhà quá xa. Dựa theo quan điểm đường lớn mỗi người đi một ngả, nó chỉ có nhiệm vụ đuổi bầy sói ra khỏi vùng cảnh giác. Nó sẽ không bám giết không buông với chúng. Khi nhận được lệnh tấn công từ chủ nhà, nó không chút do dự đã lao ra ngoài. Nhưng rất nhanh, nó phát hiện ra con sói thứ 3 xuất hiện trong tầm mắt. Lo lắng rằng chủ nhà có thể gặp nguy hiểm, nó lập tức chạy trở lại để bảo vệ bên cạnh chủ nhà. Nó nghĩ rằng nếu không hiểu chiến thuật thì đừng có chỉ huy lung tung. Liệu có thể im lặng xem biểu diễn để tôi bớt lo lắng không? 2 con sói thấy kế hoạch bị phát hiện, thì thôi không giấu giếm nữa. Một khi không thể thắng bằng trí tuệ, vậy thì hãy thay đổi chiến lược và chuẩn bị tấn công mạnh. Chó chăn cừu lại lao ra một lần nữa. Lo lắng cho sự an nguy của chủ nhà, nó lại quay trở lại lần nữa. Chủ nhà lúc này mới nhận ra nó đang ở trong tình thế khó khăn, vì vậy quyết định giúp đỡ một tay. Ngay lập tức nó gửi tặng 2 hạt lạc. Bầy sói bị dọa không hề nhẹ. Thực ra chúng muốn ăn bữa trưa miễn phí, kết quả là gặp phải đối thủ khó nhằn. Trước sức mạnh tuyệt đối, mọi kế hoạch gian xảo đều không có tác dụng. 2 chú chó chăn cừu cũng nhân cơ hội khống chế con sói bị thương. Những con sói khác muốn cứu viện thì đã muộn. 2 chú chó chăn cừu không còn lo lắng gì nữa. Lúc này mẹ an tâm bắt đầu dọn dẹp những con cá lọt lưới.